Vết Cốc xin chào tất cả các bạn nha. Thì cũng lâu rồi mình không có lên clip cho tất cả các bạn. Thì ngày hôm nay mình có lên một số cá thi sinh. Thì size này là cá bầy từ nhỏ lớn lên. Thì mình bán với giá 5.000 một con và 20 con mình sẽ ship nha tất cả các bạn. Thì cá này là cá tơ cho nên là về màu sắc thì về các bạn nuôi thả những cái hồ non bộ về hồ thủy sinh và có thể quan sát được quá trình của nó phát triển và có thể lên màu như thế nào. Đấy, như vậy mới hấp dẫn đúng không các bạn? Thì cá này là gồm là những con Red Fancy này, Galaxy. Đấy. Thì ngày hôm nay mình cũng lên một số combo ba trống về dòng Dumbo Lavender tay bơi to. Đó. Thì combo 3 con trống thì đồng giá 100k cho một combo. Những con này còn lên màu rất nhiều nữa các bạn. Size mà còn tơ nó đang được gọi là lột ra từ những cái mảng đen, nó sẽ lột ra những cái mảng đỏ. Và đây là những combo của clip ngày hôm nay, thì các bạn cùng theo chân mình lựa chọn những combo Dumbo mà mình ưng ý nhất nha.